Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. 10 giờ tối, tôi ở trong nhóm giao dịch đồ cũ trong ký túc xá nữ, bán một nồi điện nhỏ. Khi giao hàng tận nhà cho cô gái người mua, vừa vặn gặp người quản lý ký túc xá đến kiểm tra phòng. Bất đắc dĩ, tôi đành phải trốn trong tủ quần áo. Tiếng cãi va bên ngoài bắt đầu dần dần dữ dội. Sau đó đột ngột kết thúc. Giây tiếp theo, lộc cộc, một cái gì đó tròn trịa lăn đến trước mặt tôi. Nhìn thấy cảnh này, cả người tôi run rẩy, thậm chí quên cả thở. Tôi dụi mắt nhiều lần, đảm bảo mình không bị ảo giác. Vật thể hình tròn trước mặt rất thật. Thật kinh khủng. Cái thứ đó chính là cái đầu của cô gái mới mua nồi điện nhỏ ở trong nhóm vừa nãy. Chuyện này còn phải nói về 10 phút trước. Khoảng 10 giờ 10 phút tối, tôi đang ở trong nhóm giao dịch nhàn rỗi trong ký túc xá nữ, đã gửi một tin nhắn bán một cái nồi điện nhỏ hoàn toàn mới. Ở ký túc xá có thể dùng. Cái nồi này tôi mua hồi tháng trước. Tôi muốn sử dụng nó nấu một món chay như mì gói vào các ngày trong tuần, tiết kiệm thời gian khi ăn trong nhà ăn, nhưng tôi quá lười biếng, không dùng được mấy lần. Vậy nên, tôi định ở trong nhóm đồ cũ của ký túc xá lấy nó ra và bán đi. Bây giờ là kỳ nghỉ đông, hầu hết học sinh đã về nhà. Chỉ có rất ít bạn học vì lý do như thực tập, yêu cầu ở lại trường. Ví dụ như tôi không quan tâm đến việc bán nồi có thành công hay không. Nhưng điều làm tôi ngạc nhiên là ngay sau khi tin nhắn được gửi đi, một nhóm có biệt danh là tòa nhà số 11 liền thêm tôi nói chuyện riêng. Thiên. Chúng tôi nhanh chóng thương lượng giá cả. Thấy tôi sống ở phòng 710 trong cùng một tòa nhà, chỉ cách phòng của Thiên Thiên 2 tầng. Tôi định giao hàng đến phòng đó, nhưng vừa đến phòng 902 không lâu, quản lý phòng ngủ ký túc xá gõ cửa. Người quản lý ký túc xá là một phụ nữ trung niên cực kỳ cứng nhắc, tính khí đáng ghét, xa gần đều biết. Đã từng có một cô gái chỉ vì không mang theo chìa khóa nhờ bà ấy giúp mở cửa ký túc xá, đã bị mắng rất thảm. Tôi ngủ đêm khuya còn mang theo đồ điện 6 phạm quy định. Một khi bị bà ta phát hiện, hậu quả không thể tưởng tượng được. Trong lúc gấp gáp, Thiên Thiên bảo tôi mang nồi vào tủ quần áo trốn một lát. Tôi sẽ ra ngoài sau khi bà ta kiểm tra chỗ ở. Nhưng điều tôi không ngờ là vừa rồi Thiên Thiên vẫn còn đang sống sờ sờ. Qua khe hở của cửa tủ quần áo, tôi nhìn chằm chằm vào vật thể hình tròn đó. Cách đây không lâu còn nói chuyện cười thương lượng với tôi, lúc này đã thành một cái xác lạnh lẽo. Trong ánh mắt cô ấy tràn đầy sợ hãi. Tôi cố gắng che miệng mình, sợ phát ra một chút âm thanh. Nhưng giây tiếp theo, khuôn mặt của Thiên Thiên chuyển động, đôi mắt đen của cô ấy xoay tròn khó khăn, cho đến khi mắt dừng lại ở hướng tủ quần áo. Đó là nơi tôi đang ở. Dường như cô ấy có thể nhìn thấy tôi từ bên ngoài, nhìn thẳng vào cửa tủ quần áo. Bỗng nhiên đôi môi không còn huyết sắc của cô ấy từ từ chuyển động, có vẻ giống như có điều gì muốn nói với tôi vậy. Chẳng lẽ nói Thiên Thiên còn chưa chết? Cô ấy muốn nói gì? Làm sao có thể? Tóc tôi dựng ngược, toàn thân run rẩy, nhưng ánh mắt Thiên Thiên chỉ chuyển động một lúc, sau đó nhắm mắt lại. Không gian trong tủ quần áo nhỏ và tối, tôi thậm chí có thể nghe thấy nhịp tim điên cuồng của mình. Mặc dù tôi không rõ tại sao người quản lý bỗng nhiên phát điên giết Thiên Thiên, nhưng tôi hiểu, giờ phút này một khi bị bà ta phát hiện, tôi sẽ chết. Nghĩ đến đây, tôi lại cong người vào sâu trong tủ quần áo. Bỗng nhiên tiếng bước chân của quản lý ký túc xá vang lên. Tôi nhìn ra cửa, nhưng chỉ có thể nhìn thấy phần dưới bắp chân của ống quần. Bà ta không ngại bước lên chất lỏng màu đỏ tươi, sau đó đi về hướng ban công. Bởi vì dính máu, đế giày kia nhanh chóng để lại một chuỗi trên mặt đất, nhưng dấu chân khủng khiếp khiến người khác sợ hãi. Tôi hít một hơi lạnh, suýt nữa thì ngất đi. Nhưng bây giờ tôi không dám ngất xỉu, tôi phải giữ bình tĩnh. Nhìn thấy người quản lý đi qua cửa tủ, tôi đã có một suy nghĩ. Ký túc xá của trường chúng tôi có phòng tắm riêng, bồn rửa tay ở trên ban công. Quản lý giết người, bây giờ rất có thể phải xử lý một chút chất lỏng màu đỏ trên người. Bà ta không biết là tôi đang trốn ở trong tủ. Vì vậy, tôi chỉ cần mở cửa trong khi bà ta đang dọn dẹp, và nhanh nhất chạy đến nơi an toàn bên ngoài ký túc xá. Bà ta nhất định sẽ không phản ứng được. Nghĩ đến đây, tôi nắm chặt tay. Sau khi đợi người quản lý ký túc xá đi xa một chút, lập tức xông ra cửa. Dép dính đầy máu cọ sát với sàn nhà. Tiếng bước chân rất kỳ lạ. 1 bước, 2 bước, 3 bước, tay tôi đặt trên cửa tủ, hy vọng ở ngay trước mắt. Ngay bây giờ, điện thoại của tôi sáng lên. Tôi mở điện thoại lên nhìn, là liên quan đến nhóm lớp. Tin tức về thời gian trở lại trường sau kỳ nghỉ đông. Gửi thông báo gì chứ vào đêm như thế này. Hơn nữa còn tắt tất cả mọi người. Đây không phải là muốn giết tôi sao? Tôi nhanh chóng tắt tiếng điện thoại, sau đó cẩn thận tiếp tục co người ở sâu trong tủ quần áo. Nhưng tất cả đều không kịp rồi.
Quản lý ký túc xá bên ngoài hình như nghe thấy tiếng động bên này. Bà ta quay lại và bắt đầu lục tung trên bàn. Phải làm sao đây? Tôi đang đổ mồ hôi lạnh. Bà ta không tìm thấy nguồn âm thanh trên bàn. Chắc chắn sẽ đi kiểm tra chỗ khác. Sớm muộn gì cũng phải mở tủ quần áo. Một khi bị bà ta phát hiện, vậy thì tôi sẽ gặp xui xẻo. Tôi che chặt miệng, thậm chí không dám thở, sợ hơi thở của mình bị bà ta phát hiện. Có rồi, trong thời điểm quan trọng, tôi bỗng nhiên nhớ ra lúc vừa nói chuyện với Thiên Thiên. Tôi phát hiện mẫu điện thoại của cô ấy giống tôi. Hy vọng tin nhắn của cô ấy nghe giống tôi, cũng là mặc định của hệ thống. Nghĩ đến đây, tôi vội vàng lấy điện thoại ra. Tôi dùng ngón tay gõ vào màn hình, gửi một câu cho Thiên Thiên trong hộp thoại. Thật ngại quá, tôi nghĩ rồi. Cái nồi này tôi sẽ để cho mình dùng, không bán nữa. Giây tiếp theo đinh dong. Như tôi mong đợi, tin nhắn đã được gửi đi rồi. Tiếng chuông điện thoại của Thiên Thiên giống với của tôi. Trong đêm tĩnh lặng, âm thanh này đặc biệt rõ ràng. Người quản lý ngừng động tác lục soát trên tay. Bà ta nhất định cũng để ý đến âm thanh của điện thoại di động của Thiên Thiên. Sau đó bà ta bắt đầu loay hoay với cái giường. Có lẽ bà ta đã tìm thấy nguồn âm thanh trên giường. Có vẻ như tủ quần áo tạm thời an toàn rồi. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Ngay sau đó người quản lý đã tìm được điện thoại di động của Thiên Thiên. Đứng trước cửa tủ quần áo, tôi tiếp tục nhìn ra ngoài qua khe hở của cửa tủ. Phần thân dưới của người quản lý không nhúc nhích, chắc là đang kiểm tra tin nhắn trong điện thoại của Thiên Thiên. Tin nhắn tôi vừa gửi đi hẳn là không có sai sót gì. Sau khi bà ta kiểm tra xong, đương nhiên còn phải đến bồn rửa tay trên ban công để tự làm sạch. Đến lúc đó tôi sẽ tìm một cơ hội khác để chạy trốn. Và bây giờ tất cả những gì tôi có thể làm là lặng lẽ chờ đợi. Tôi đang nghĩ, lát nữa làm thế nào để thoát ra nhanh nhất có thể. Điện thoại bỗng nhiên lại sáng màn hình sáng. Tôi nhìn xuống, là tin nhắn từ tài khoản của Thiên Thiên. Được, giờ cô đang ở đâu? Tôi sửng sốt một chút, nhưng tôi nhanh chóng nhận ra. Đây là người quản lý đang cầm điện thoại di động của Thiên Thiên gửi tin nhắn cho tôi. Tôi hơi khó hiểu. Không sợ bị người khác phát hiện sao? Theo lý thuyết, lúc này càng nói chuyện với người khác, càng dễ bị lộ. Bà già này rốt cuộc muốn làm gì? Tôi không thể đoán được suy nghĩ của bà ta, nhưng hiện tại chỉ có thể ổn định cảm xúc của bà ta. Vì vậy tôi đánh máy trả lời, quá muộn rồi. Tôi về rồi, sắp đi ngủ rồi. Giây tiếp theo, người quản lý bật cười. Ngay lập tức tôi cảm thấy lạnh ở sống lưng. Sao bà ta lại cười? Chẳng lẽ nói bà ta phát hiện tôi đang nói dối? Trong lúc nhất thời trong đầu tôi hiện ra một phỏng đoán không tốt. Không thể nào, tôi nhanh chóng dập tắt ý nghĩ này. Nếu bà ấy biết tôi ở đây, bà ta có thể mở cửa tủ ngay lập tức, kéo tôi ra và giết tôi. Đêm dài lắm mộng, tại sao lại chơi trò trốn tim? Vì vậy, có lẽ bà ta chỉ nghĩ đến một cái gì đó, bỗng nhiên mới cười. Tôi tự an ủi mình như thế này, nhưng vừa giết người vẫn có thể cười thành tiếng. Thật là kẻ điên. Khi tôi đang cảm khái, bỗng nhiên bà ta đặt mông ngồi ở bên giường. Bà ta khiến tôi hoảng hốt. Sao bà ta không đi rửa tay nữa? Không có cách nào, tôi chỉ có thể chờ đợi. Nhưng vài phút đã trôi qua, người quản lý vẫn bất động. Tôi nhìn xuống điện thoại, không có tin nhắn mới. Quản lý ký túc xá không tiếp tục trả lời tôi bằng tài khoản của Thiên Thiên. Chẳng nhẽ bà ta sẽ ở lại nơi này sao? Nghĩ đến đây, tôi không khỏi run cầm cập. Ký túc xá của trường chúng tôi đều là phòng đôi, do đó diện tích không lớn. Nếu tôi xông ra ngay bây giờ, chắc chắn sẽ vô cùng nguy hiểm. Cách duy nhất chỉ là tìm một lý do để khiến quản lý ký túc xá ra ngoài. Tôi đang nhân cơ hội chạy trốn. Chỉ cần rời khỏi không gian nhỏ này của ký túc xá 902, lại chạy ra hành lang, tôi có hy vọng được cứu. Tôi chôn sâu trong tủ quần áo, làm theo hướng dẫn trên mạng để chỉnh sửa một tin nhắn văn bản và gửi đi. Người cảnh sát trả lời rất nhanh. Họ bảo tôi phải tự bảo vệ mình và hứa sẽ gửi người đến sớm nhất có thể. Trái tim đang sợ hãi của tôi không thể buông xuống được. Tôi càng không dám gửi tin nhắn trong nhóm lớn ký túc xá. Nếu không ai tin tôi, nó sẽ gây hoảng loạn. Thứ hai, người quản lý đang cầm điện thoại di động của Thiên Thiên trong tay, rất nhanh sẽ nhìn thấy tin nhắn của tôi. Vì vậy, tất cả những gì tôi có thể làm là chờ đợi. Ngay lúc này, màn hình điện thoại của tôi sáng lên rồi. Tôi nhìn xuống, là trong nhóm mua đồ, một cái tên là 928 yêu cầu kết bạn từ người gửi. Chị em, nồi điện nhỏ còn không? Tôi cau mày và tắt điện thoại di động. Đã đến lúc này rồi, đâu còn có tâm tư bán nồi. Nhưng người tên Trương Lộ này luôn không bỏ cuộc, gửi liên tiếp mấy lần cái tin nhắn. Tôi liếc nhìn người quản lý ngoài cửa tủ quần áo. Bà ta vẫn yên lặng ngồi bên giường. Không có cách nào khác, tôi đành phải nhắn. Xin lỗi, đã hết rồi. Bên kia im lặng một lúc, lập tức hỏi là cho ai. Có phải là cho Thiên Thiên của phòng 902? Nhìn thấy tin nhắn này, trái tim tôi lập tức lỡ nhịp. Trương Lộ này chẳng nhẽ lại quen biết với Thiên Thiên. Đang nghĩ về một số khả năng có thể xảy ra, tôi run rẩy thông qua yêu cầu kết bạn của người này. Vẫn chưa đợi tôi hỏi, Trương Lộ nói trước, xin lỗi bạn. Rốt cuộc nồi điện là thiết bị điện bị cấm.
Tôi sợ bị bạn bè báo cáo, cho nên vẫn muốn nói chuyện riêng với bạn. Bạn có chắc là nó đã hết rồi không? Nếu đã bán ra ngoài thì thôi. Phòng 902 là bạn của tôi. Kỳ nghỉ đông này cũng ở lại trường. Tôi nghe cô ấy nói gần đây muốn mua một cái nồi. Vì vậy, tự hỏi nếu cô ấy đã mua nó. Nếu cô ấy mua nó, tôi sẽ đến ký túc xá của cô ấy để lấy nó. Thì ra họ là bạn. Thảo nào cô ấy có thể đoán được nồi của tôi là bán cho Thiên Thiên. Xem tin nhắn từ Trường Lộ, tôi bỗng nhiên nghĩ đến nếu bây giờ cô ta đến phòng 902, rất có thể gặp phải người quản lý ký túc xá giết người. Thế thì tệ quá. Vì vậy, tôi vội vàng gửi tin nhắn để ngăn cô ta không đi đến phòng 902. Tại sao? Tôi đến ký túc xá của Thiên Thiên liên quan gì đến bạn? Nhìn thấy câu trả lời của Trường Lộ, tôi rất lo lắng. Nếu cô ấy thực sự đến, chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm đến tính mạng. Tôi không thể để một người vô tội đi. Chết được. Tôi đành phải nói sự thật. Kẻ giết người vẫn còn ở phòng 902. Bây giờ bạn đến đây sẽ bị giết đấy. Bên kia im lặng một lúc. Bạn đang đùa gì vậy? Câu trả lời của cô ấy có thể hiểu. Bỗng nhiên, bị một người lạ nói, bạn thân của mình bị người khác giết rồi. Ai cũng khó tin. Không có cách nào. Tôi chỉ có thể nói tóm tắt tình hình hiện tại. Cô tin tôi đi. Tôi không đùa đâu. Khi tôi đi giao nồi, đúng lúc thấy người quản lý ký túc xá giết Thiên Thiên rồi. Trên mặt đất chảy rất nhiều máu. Nó làm tôi sợ hãi. Quay về ký túc xá đi. Khóa cửa lại. Đừng ra ngoài. Mặc dù đây là để làm cho Trương Lộ tin tưởng, nhưng tôi vẫn lo lắng. Tôi không mô tả hiện trường quá chi tiết, cũng không tiết lộ. Bây giờ tôi đang trốn trong tủ quần áo của phòng 902. Tôi sợ Trương Lộ bị dọa, sẽ làm chuyện gì khác thường. Tôi thấy tin nhắn ở trên kết thúc, bên kia đăng nhập. Nó kéo dài rất lâu. Trong thời gian này, quản lý ký túc xá cùng giống như đang ngủ, vẫn chưa có hành động nào khác. Tôi đã lo lắng lau mồ hôi tay mấy lần rồi. Khoảng 2 hoặc 3 phút nữa, Trương Lộ đã trả lời tôi tin bạn, tôi đã tìm cảnh sát rồi. Cậu cũng phải ở lại ký túc xá, đừng ra ngoài. Tôi thở phào nhẹ nhõm, cuối cùng cũng ngăn được ý tưởng của Trương Lộ đến phòng 902. Tôi lén nhìn qua khe hở trong tủ quần áo. Quản lý dường như đã điều chỉnh vị trí của mình. Quay lưng lại, tôi không thể nhìn thấy bà ta đang làm gì nữa. Nhưng một chút máu trên người bà ta khiến tôi hiểu, tất cả chuyện này đều xảy ra thật. Đó là máu của Thiên Thiên bắn lên khi bà ta giết cô ấy. Tôi và Trương Lộ đều đã báo cảnh sát, bây giờ chỉ cần đợi cảnh sát đến là được rồi. Mặc dù thời gian trong tủ quần áo rất khó khăn, nhưng luôn có hy vọng sống sót. Nhưng giây tiếp theo, người quản lý bỗng nhiên đứng lên. Tôi nín thở nhìn ra ngoài tủ quần áo. Chỉ thấy người quản lý bước qua xác Thiên Thiên, cứ như vậy từng bước một, đi thẳng ra khỏi cửa ký túc xá. Nghe tiếng bước chân của người quản lý, tôi hoàn toàn sống sót trở lại. Quản lý đi rồi. Quản lý thực sự đã đi rồi. Thời gian dài trong tủ quần áo làm tôi căng thẳng, khó thở. Trong tiềm thức muốn đẩy cửa tủ ra và trốn khỏi đây. Tôi mở cửa tủ. Tôi do dự. Mặc dù người quản lý đã ra khỏi phòng 902, nhưng có lẽ vẫn còn ở hành lang. Tôi mạo hiểm ra ngoài. Nếu gặp phải, chẳng phải là sẽ chết sao? Nghĩ đến kết cục khi đối mặt với kẻ giết người, tôi rút bàn tay run rẩy của mình lại. Tôi nhìn điện thoại. Đã 15 phút rồi. Chú cảnh sát chắc sắp đến rồi. Tôi bây giờ có nên tiếp tục trốn trong tủ quần áo chờ đợi không? Trạng thái căng thẳng cao độ liên tục làm cho bộ não của tôi gần như không thể suy nghĩ. Trên người chảy rất nhiều mồ hôi lạnh. Khi người quản lý ban đầu vẫn còn đó, tôi chỉ cần nín thở để không bị phát hiện là được rồi. Nhưng bây giờ quản lý đã đi rồi, tôi đã gặp phải một tình huống khó xử. Tôi đang ở trong trạng thái tiến thoái lưỡng nan. Không được, không thể ở lại phòng 902 được nữa. Sau một lúc do dự, tôi quyết định đánh cược. Tôi từ từ dán vào cửa ký túc xá. Sau khi nghe thấy ngoài cửa không có âm thanh gì, tôi lập tức mở cửa. Hành lang trống rỗng, đèn rất tối. Sau khi xác định tầng này không có gì nguy hiểm, tôi nhấc chân lên và chạy xuống cầu thang. Tôi tin rằng chỉ cần đến sảnh tầng 1, ra khỏi tòa nhà này sẽ an toàn. 6 tầng, 5 tầng, 4 tầng, 3 tầng. Tầng 2 đã đến, khác với ánh sáng trước đây. Lúc này trong đại sảnh tầng 1 hoàn toàn tối đen. Tôi lấy điện thoại ra, bật chức năng đèn pin. Nhưng những gì nhìn thấy không phải là nơi dẫn ra thế giới bên ngoài, mà là một cái khóa sắt. Tôi bị mắc kẹt trong tòa nhà này. Tòa nhà ký túc xá đóng cửa, có một kẻ giết người. Ngay khi tôi muốn chạy trốn, bỗng nhiên phát hiện cửa ký túc xá bị xích sắt khóa chặt. Sau khi thử mở khóa không thành công, tôi quyết định quay lại ký túc xá trước khi tìm cách. Trở lại tầng 7, bỗng nhiên phát hiện cửa ký túc xá của chúng tôi đã mở một nửa. Tôi đã khóa cửa khi ra ngoài. Tôi cẩn thận đi đến cửa. Quả nhiên, có một bóng đen đang lật giường của tôi. Xem ra ký túc xá không thể ở lại. Vậy tôi có thể đi đâu? Trong lúc suy nghĩ, có một bàn tay trắng bệch đặt lên vai. Tôi gần như hét lên. Lúc này mới phát hiện là Dương Ảnh của phòng đối diện. Tôi nhanh chóng đẩy cô ta vào phòng 709.
khóa cửa lại và nói với cô ta về người quản lý ký túc xá. Dương Dĩnh vừa muốn lấy điện thoại di động tìm chú cảnh sát. Lúc này bên ngoài mơ hồ truyền đến tiếng bước chân bịch bịch. Chết tiệt, có phải người quản lý đã tìm thấy chúng ta không? Dương Dĩnh và tôi nhanh chóng tìm chỗ trốn đi. Tôi vẫn trốn trong tủ. Cô ta trốn ra ban công. Vừa trốn xong thì cửa ký túc xá đã được mở ra. Một đôi đi giày đen chân xuất hiện trước mắt. Tôi bịt miệng không dám ra ngoài. Quản lý ký túc xá đi qua đi lại 2 vòng trong ký túc xá. Đi thẳng ra ban công. Rồi tôi nghe thấy một giọng nói khàn khàn. Tìm thấy mày rồi, với một tiếng hét chói tai. Bên kia ban công không có động tĩnh gì. Lúc này màn hình điện thoại sáng lên. Là tin tức của Trương Lộ. Cô ở đâu? Tôi đi tìm bạn được không? Tôi thực sự sợ hãi. Cô đang ở đâu? Tôi vừa muốn nhắn lại với cô ta. Quản lý ký túc xá lại giết người. Bỗng nhiên tôi nhận ra Trương Lộ và người quản lý đều quen dùng dấu hỏi thay thế dấu chấm. Không lẽ họ là một hội? Hoặc là nói Trương Lộ cũng bị giết rồi. Bây giờ là người quản lý đang cầm điện thoại di động của cô ta. Tôi nghĩ ngợi. Trả lời là tôi ở phòng 1202. Bạn nhanh đến đi. Sau khi gửi tin nhắn đi, người quản lý trên ban công dường như cười một tiếng. Sau đó nhanh chóng rời khỏi ký túc xá. Quả nhiên có vấn đề. Sau khi quản lý đi rồi, tôi nhanh chóng chạy xuống lầu. Tôi vừa nhớ ra, có một nơi trên tầng 2 không có lưới chống trộm. Tôi có thể nhảy xuống và chạy. Bên ngoài cửa sổ là vành đai xanh. Nếu may mắn sẽ không bị thương nặng. Tôi thở hổn hển chạy đến chỗ đó trên tầng 2. Mở cửa sổ ra, bên ngoài tối đen. Mặc dù ở đây không cao so với mặt đất, nhưng nhảy xuống vẫn cần rất nhiều dũng khí. Tôi cắn răng, lật người, trèo lên bệ cửa sổ, chuẩn bị nhảy. Chân bỗng nhiên bị một lực lượng khổng lồ nắm lấy. Tôi ngã xuống sàn nhà. Người quản lý được bao phủ bởi chất lỏng màu đỏ, tiến đến gần và nở nụ cười. Mày không thể trốn thoát được đâu. Tôi cuộn tròn cơ thể không thể không ngừng khóc. Khóc rồi bỗng nhiên lại cười. Quản lý không rõ nên nhìn tôi. Bà có thắc mắc tại sao tôi không còn sợ bà nữa không? Tôi vuốt vuốt tóc rối bù, cười nói. Bởi vì tất cả những gì người mà bà giết đều là người tôi muốn giết. Người quản lý ngơ ngác, tức giận, giơ vũ khí giết người lên. Nhưng động tác của bà ta rốt cuộc chậm hơn nửa nhịp. Bình xịt chống sói của tôi phun lên mặt của bà ta trước. Sau đó nhân lúc bà ta không đẩy bà ta vào cửa sổ và đẩy xuống. Không ngờ chứ gì, tất cả đều là trò chơi mà tôi tự thiết kế. Tôi từ lâu đã giết Dương Thiên Thiên và Dương Ảnh, chỉ là chưa tìm được cơ hội. Hai con khốn này không đáng sống. Dương Thiên Thiên bắt nạt mèo, gửi rất nhiều trên phần mềm xã hội. Video bắt nạt mèo, tôi đã báo cáo rất nhiều lần mà không thành công. Dương Dĩnh đáng ghét hơn. Cô ta nói với ký túc xá về việc tôi lén nuôi mèo trong ký túc xá. Nếu không phải cô ta báo cáo, tôi sẽ không mất đi người thân duy nhất của mình. Bố mẹ tôi ly hôn, không ai quan tâm đến tôi. Lúc nhỏ sống với bà ngoại. Bà nội mắng tôi là ngôi sao chổi, đánh tôi cả ngày. Trên đời này không có ai thật lòng đối xử với tôi. Chỉ có con mèo của tôi. Cho dù tôi vui hay buồn, nó luôn ở bên cạnh tôi. Không có mễ đoàn của tôi còn sống thì có ý gì? Nhưng người quản lý đã cướp đi người thân duy nhất của tôi. Tôi đã tìm quản lý ký túc xá rất nhiều lần. Cuối cùng bà ta không kiên nhẫn nói, con mèo của tôi đã bị bà ta xử lý từ lâu rồi. Bà ta đáng chết, chẳng trách con gái bà ta chết. Cái thứ vô nhân tính này sẽ không có kết thúc tốt đẹp. Tôi nói với người quản lý, con gái bà ta bị Dương Thiên Thiên và Dương Dĩnh bị bắt nạt từ lâu. Lúc này mới trở nên khép kín, không thích tiếp xúc với người. Hai người đó là kẻ giết con gái của bà ta. Quản lý thực sự tin. Chúa cũng giúp tôi tận dụng ngày nghỉ lễ, hầu hết sinh viên đều không ở ký túc xá. Bí mật hướng dẫn người quản lý giết người. Bạn nghĩ tôi chạy khắp nơi vào buổi tối để chạy trốn? Ha ha ha. Tôi đang hướng dẫn người quản lý đến ký túc xá đi giết người. Bây giờ những người làm tổn thương tôi đều đã chết. Và tôi sẽ tiếp tục sống như một nạn nhân. Sẽ không ai nghi ngờ tôi. Tôi quay người chuẩn bị rời đi. Không biết ở đâu bỗng nhiên xuất hiện một con mèo hoang đập vào mặt tôi. Tôi vô thức lùi lại, chân trượt xuống, sau đầu đập mạnh xuống đất. Tôi muốn đứng dậy, nhưng lại phát hiện thân thể không thể nhúc nhích. Hơi thở ngày càng yếu đi, khoảnh khắc ý thức tan biến. Tôi nghe thấy tiếng mèo kêu. Mèo, kết thúc.